Chào mọi người đã đến với video của tôi. Thì như tiêu đề video thì video hôm nay sẽ là xếp hạng độ hữu dụng của các lá bài đơn vị của Liên Xô trong Roto Valor World War 2. Lưu ý, đây là đánh giá theo cảm nhận của tôi nên nếu khác ý kiến với các bạn thì tôi mong các bạn thông cảm. Vì có rất đơn vị của phe Liên Xô nên series xếp hạng này tôi sẽ chia ra nhiều video và video đầu tiên tôi sẽ nói về các đơn vị mà bạn có thể có được ở Training Field. Nếu video này được 50 like thì sẽ có video phần 2. Giờ thì bắt đầu video nào. Conscript là lá bài bộ binh cơ bản của Liên Xô, có giá 1 nhân lực. Nói thật lá bài này tương đối phế khi nó quá yếu, sát thương thì như gãi ngứa, di chuyển thì khá chậm và cực kỳ dễ bị tiêu diệt. Cách tốt nhất để sử dụng chúng là việc sử dụng chúng làm bia đỡ đạn cho các đơn vị mạnh và có giá trị hơn, và càng về sau, giá trị sử dụng của chúng lại càng tệ hơn khi người chơi và cả những người chơi đối thủ đã có nhiều lá đơn vị tốt hơn để sử dụng thay cho vai trò chống bộ binh của Conscript. Ngay cả dạng Acer của nó cũng chỉ tăng số lượng của Conscript từ 7 lên 10 nên Conscript chỉ đáng ở hạng D. T-20 là xe bọc thép hạng nhẹ của Liên Xô, có giá 2 nhân lực, có vai trò gài mìn chống tăng, trinh sát và chống bộ binh. Đơn vị này thiên về việc hỗ trợ bằng cách gài mìn chống tăng. Mìn chống tăng sẽ gây sát thương lớn cho các loại thiết giáp, làm giảm tốc độ di chuyển của chúng và thậm chí là có thể vô hiệu hóa khả năng di chuyển của thiết giáp. Và T-20 cũng có khả năng phát hiện các đơn vị ngụy trang của kẻ địch, nhưng nó vẫn rất dễ bị tiêu diệt bởi các đơn vị khác của kẻ địch và khả năng chống bộ binh của nó cũng khá yếu. Ở dạng AC thì nó có thể đặt một quả mìn sau khi chết. Tóm lại tôi nghĩ nó nên được xếp ở hạng B với khả năng hỗ trợ của nó. Partisan có giá 2 nhân lực, nó được triển khai tại khu vực trung tâm tại bản đồ nên chúng có thể được dùng để tấn công hoặc phòng thủ nhanh, nhưng chúng khá yếu, chỉ có thể tấn công bộ binh và công trình và gây ra các thiết bị hại thấp cho kẻ địch, nhưng chai Molotov mà nó ném ra lại gây sát thương lan và tạo ra ô lửa giúp gây sát thương cho các đơn vị bộ binh đi gần nhau của kẻ địch. Ở dạng AC thì nó sẽ được hiệu ứng Fire Up trong 7 giây sau khi được triển khai. Khi sử dụng tướng chiến lược tuyên truyền kèm hiệu ứng thụ động CG Firem thì chúng lại có khả năng chống thiết giáp dù vẫn khá yếu, nhưng tôi vẫn thích sử dụng chúng ở dạng này như một đơn vị hỗ trợ hỏa lực chống tăng có chi phí rẻ và triển khai nhanh. Tóm lại dạng thường thì lá bài này chỉ đáng hạng C, còn nếu sử dụng thêm tướng chiến lược tuyên truyền với kỹ năng thụ động CG Firem thì nó đáng ở hạng S với vai trò như một nguồn hỏa lực chống thiết giáp bổ sung. BA-64 là đơn vị xe bọc thép có vai trò chống bộ binh, với giá 2 nhân lực, và nó có thể được triển khai ở tất cả các đường. Nó di chuyển với tốc độ nhanh, giúp nó có độ cơ động cao, và nó cũng có kỹ năng kích hoạt né tránh giúp nó có 25% tỷ lệ né đòn, nhưng nó khá yếu và dễ bị tiêu diệt bởi các đơn vị chống thiết giáp. Ở dạng AC thì nó sẽ nhận được hiệu ứng Fire Up trong 7 giây sau khi được triển khai. Khi sử dụng nó với tướng chiến lược thiêu đốt trái đất thì kèm với kỹ năng bị động layman thì nó lại có thể ngụy trang và gài mìn chống bộ binh, nên ở dạng thường thì nó sẽ ở hạng C với vai trò là đơn vị chống bộ binh cơ động, và nó sẽ ở hạng B khi sử dụng kỹ năng bị động layman với vai trò gài mìn và tấn công bất ngờ. Machine HMG Kem có giá 3 nhân lực, là một công trình chống bộ binh. Nó có thể gây ra thiệt hại lớn cho bộ binh địch và chuyên dùng cho việc phòng thủ, và nó cũng có khả năng phát hiện ngụy trang giúp nó phát hiện các đơn vị ngụy trang, nhưng nó cũng có điểm yếu giống các đơn vị công trình khác là bị giới hạn thời gian tồn tại, và nó chỉ có thể tồn tại trong 30 giây, cũng như nó sẽ khá yếu khi đối đầu với các đơn vị xe tăng, và vì nó chỉ cố định một chỗ nên nó sẽ không thể tấn công các đơn vị địch có tầm bắn xa hơn nó. Ở dạng AC thì nó có thêm hiệu ứng đám áp khi tấn công bộ binh, giúp nó tăng khả năng chống bộ binh, nên tôi nghĩ nó đáng ở hạng B. Scout Spinner có giá 3 nhân lực, nó có tầm bắn xa nên có thể dễ dàng tiêu diệt bộ binh địch ở tầm xa, cũng như nhờ lợi thế tầm bắn nên đơn vị này có thể đứng sau các đơn vị mạnh hơn để được bảo vệ, và nó sẽ liên tục bắn bộ binh địch. Nó cũng có khả năng phát hiện ngụy trang giúp phát hiện các đơn vị ngụy trang của địch. Điểm yếu của nó cũng giống như các đơn vị bắn tỉ khác là nó không thể tấn công thiết giáp, dễ bị tiêu diệt khi kẻ địch tiếp cận, nhưng nó vẫn rất tốt để hỗ trợ việc chống bộ binh nên tôi sẽ cho nó hạng A. Anti-Tank Rifle Team có giá 3 nhân lực, có vai trò chống thiết giáp, nó có tầm bắn khá xa, giúp nó có thể tấn công kẻ địch phía sau các đơn vị mạnh hơn của người chơi sẽ bảo vệ nó. Nó gây một lượng sát thương đáng kể và có thể gây ra hiệu ứng stock khiến đối thủ bất động trong 1 giây. Ở dạng AC thì nó có thể tăng 40% sát thương trong phát bắn đầu tiên, nhưng nó vẫn có điểm yếu là dễ dàng bị bộ binh địch tiêu diệt khi chúng tiếp cận đủ gần. Tôi nghĩ nó đáng ở hạng A với khả năng hỗ trợ chống thiết giáp của mình. T-70 có giá 3 nhân lực,
Nó có được triển khai ở tất cả các đường và nó cũng có tốc độ di chuyển khá nhanh, giúp nó có tính cơ động cao. Nó có khả năng ngụy trang giúp nó có thể tấn công kẻ địch một cách bất ngờ. Nó có khả năng chống tăng và thiết giáp khá tốt với giá trị của nó, nhưng nó không giỏi trong việc chống bộ binh và nó có thể sẽ bị mất lợi thế tấn công bất ngờ nếu bị một đơn vị địch có khả năng phát hiện ngụy trang phát hiện. Ở dạng AC thì nó có thể tăng 20% tốc độ di chuyển và sẽ sử dụng bom khối khi bắt đầu tấn công, giúp nó giảm 20% sát thương phải nhận. Tôi nghĩ nó đáng ở hạng A. PM4182mm Heavy Mortar Team có giá 4 nhân lực. Nó có tầm bắn xa, giúp nó có thể tấn công kẻ thù ở một khoảng cách an toàn, nhưng nó bị giới hạn khả năng tấn công khi kẻ thù tiếp cận gần với nó. Nó có tốc độ tấn công chậm, quả đạn pháo mà nó bắn ra gây sát thương khá thấp cho công trình và xe tăng nhưng khá cao so với xe bọc thép và bộ binh. Và quả đạn pháo này gây sát thương lan trên diện rộng và gây ra hiệu ứng đàn áp cho kẻ thù, nhưng nó cũng dễ bị tiêu diệt khi kẻ thù tiếp cận. Ở dạng AC thì nó tăng thêm 7% máu và sát thương. Tôi nghĩ nó nên ở hạng B với vai trò là một đơn vị hỗ trợ tấn công tầm xa. T-3576 có giá 4 nhân lực. Nó được triển khai ở hai con đường sau của người chơi. Nó có lượng máu ở mức trung bình, khả năng tấn công của nó khá tốt với tăng, thiết giáp và công trình. Nó cũng có thể gây ra các thiệt hại đáng kể cho bộ binh địch. Với giá thành khá rẻ của mình thì nó có thể sử dụng kèm với các đơn vị khác để cùng nhau chiến đấu. Nó cũng có khả năng có thể làm nảy lại viên đạn của kẻ địch khi bị tấn công giúp tăng khả năng sống sót của nó. Ở dạng AC thì khả năng làm nảy đạn của nó được nâng lên giúp nó tăng khả năng sống sót trên chiến trường cao hơn. Tóm lại tôi nghĩ nó đáng ở hạng A. Guardian Squad có giá 4 nhân lực, có thể triển khai ở tất cả các con đường. Chúng chiến đấu rất tốt so với giá thành rẻ của mình. Trong một số tình huống thì chúng có thể trở thành cứu cánh của người chơi. Lựu đạn chống tăng của chúng có thể gây hiệu ứng sốc khiến cho kẻ thù bất động trong một giây, và ở dạng AC thì quả lựu đạn này còn có thể gây hiệu ứng damage jet, làm giảm tốc độ di chuyển của kẻ thù. Với khả năng chiến đấu quá tốt so với giá thành thì chúng xứng đáng ở hạng S. Đây là bảng xếp hạng đánh giá của tôi. Nếu bạn có ý kiến khác thì hãy comment cho tôi biết. Giờ thì bye bye, hẹn gặp lại ở những video sau.